Hiếu chào tất cả anh em. Trên tay của Hiếu đây là một bộ côn lồi chính hãng để chuẩn bị gửi đi cho chú làm bên cục quản lý thị trường ở Bắc Giang. Thì chú bảo với Hiếu là Hiếu Hiếu bóc cái bộ côn này ra, lau dầu lau mỡ và cho chú cái lá côn để về chú chưa việc đưa vào xe là xong. Thì bây giờ Hiếu sẽ tháo cái bộ côn tải ra và Hiếu sẽ tra dầu tra mỡ và cho chú cái lá côn anh em nhé. Đấy thì đây là một bộ côn thứ hai cũng gửi đi cho khách hàng của Hiếu. Thì đây là toàn những sản phẩm chính hãng của Honda anh em ạ. Thì anh em nào có nhu cầu mà muốn mua một bộ côn chính hãng thì anh em cứ alo cho Hiếu qua số điện thoại là 0962 783 889 nhá. Đấy. Thì những cái bộ côn chính hãng này thì Hiếu khẳng định với anh em thì anh em có thể chạy khoảng tầm 9-15. Đấy, nếu như chúng ta đi tằng thì chả bao giờ nó hỏng. Còn nếu như anh em chúng ta mà lai thồ như anh em chạy Grab shipper mà chạy một ngày mà 200-300 cây số ấy thì nó cũng phải được khoảng 3-4 năm mới hỏng. Còn nếu như anh em chúng ta mà chạy những hàng côn nó rẻ tiền quá thì 1-2 tháng là đã hư rồi anh em ạ. Thì chúng ta lên cứ đóng cái bộ chính hãng. Thì bây giờ Hiếu sẽ tháo cái bộ lồi côn này cho chú ở Bắc Giang nhé. Rồi, ok anh em. Đây là bộ côn của chú là Hiếu chuẩn bị gửi đi Bắc Giang cho chú đây nha. Đấy. Thì bây giờ chú bảo là bóc ra và lau dầu lau mỡ cho chú thì Hiếu sẽ bóc ra lau dầu lau mỡ cho chú. Thì đây là những cái bộ côn nguyên bản, nguyên đai nguyên kiện, cho nên là Hiếu phải quay đoạn video clip lại. Nói chung là chú là xuống quán của Hiếu làm máy một lần rồi, cho nên là chú rất là yên tâm. Tiền thì chú cũng chuyển hết cho Hiếu luôn rồi, chứ không phải là cọc cạch gì cả. Đấy, cho nên là chú đã tin tưởng mình rồi. Đấy, bây giờ Hiếu bóc ra này. Đấy. Đấy. Ý chú là bây giờ là muốn mở nó ra để lau dầu. Kể ra thì cái bộ côn này thì nó cũng vẫn là côn mới thôi. Đấy, cũng từ tháng 5 2026. Nhưng quan trọng là mình cứ lau dầu vào cho yên tâm. Đây. Đồ đàn của chú không có, cho nên là chú mới bảo Hiếu là tháo ra để lau dầu cho chú. Đây này anh em này, tuy là côn mới thôi nhưng anh em nhìn nó vẫn khô đúng không? Đây là khô mà. Đấy. Đấy anh em này. Đấy. Khô mà đúng không anh em? Này, KFL này, anh em nhìn rõ không? Thì bây giờ là đấy, bơm dầu bơm mỡ vào đây. Gọi là bơm dầu, mình cứ quen mồm cứ bảo bơm dầu bơm mỡ, nhưng nó thật là lau dầu chỗ là trơn. Đấy, bơm vào đây. Thì cái này thì Hiếu sẽ định tâm, Hiếu làm như hãng làm luôn anh em ạ. Hiếu sẽ định tâm côn cho chú thật tròn để chú về cho việc ráp lên xe thôi. Làm như này thì nó không bị cháy. Đấy. Chú về chú ráp lên xe phát là ăn luôn. Đấy. Thì cái lá côn ấy thì ông có chia sẻ cho anh em rồi. Lá côn thì chúng ta cứ đặt cái lá chữ đây này. Đấy, lá chữ này là lên trên. Và cái lá sắt ấy thì chúng ta có một cái mặt bo tròn bên cạnh thì chúng ta đưa lên trên, còn mặt to phè phè này thì nằm ở bên dưới. Đấy, thì nó là như vậy. Thì cách ráp thì đây, cách ráp thì nó cũng đơn giản thôi. Cứ một lá côn và một lá sắt anh em ạ. Đấy, một lá côn và một lá sắt này. Đấy, cái mặt là phẳng này thì chúng ta cho xuống.
tức là nó là mặt trái. Đấy, mặt phải và mặt trái. Đấy. Còn lá trên cùng này thì chúng ta cho lệch ra. Đấy, chúng ta lệch ra một rễ. Chân tay là hơi có một chút dầu nhớt cho nên nó hơi trơn. Rồi bên dưới đây thì anh em chúng ta cho một cái long đen. Đây là long đen này anh em này, nó cũng có bo tròn này. Đấy. Chúng ta cho ở đây. Cầm một ra chúng ta rạch ra để cho nó thẳng hàng này. Nật lên cho tí dầu. Đấy. Đấy, sau khi chúng ta làm xong thì chúng ta sẽ ráp lò xo vào và chúng ta sẽ định tâm này. Đấy. Hiểu làm mà nó có cái máy quay trước mặt thì nó hơi ấy, hơi khó. Đấy. Đấy, sau khi xong xuôi thì đấy, ok chưa? Hơi có ấy anh em ạ, trơn tay. Đây anh em chúng ta định tâm này để chúng ta siết vào này. Đấy. Đây trục số nha, chúng ta bắt vào trục số chuẩn đét của nó luôn này. Đây là bộ định tâm này. Thì đầu này đây Hiếu sẽ bắt bộ định tâm của Hiếu vào này. Đầu này là đầu của Uây và Diêm Việt, còn đầu này là đầu của Diêm Thái. Thì chúng ta bắt cái đầu của nó vào. Đấy. Chúng ta ấn nó thoải mái vào như này này anh em này. Đấy, anh em nhìn này. Nhiều anh em thì ở đây nó cũng có cho một cái ốc để chúng ta siết đấy, nhưng mà chúng không cần. Anh em chúng ta thả vào phát là chuẩn đét luôn rồi. Rồi chúng ta bắn vào thôi anh em ạ. Đấy. Chúng ta bắn cân đều vào là được. Đấy. Khi chúng ta bắn đến tầm này thì chúng ta chỉnh cái lò xo làm sao cho nó ngồi nó đúng cái vị trí của nó. Đấy, tránh cái tình trạng bị lệch. Đấy, như vậy là xong rồi anh em nhé. Thì Hiếu sẽ bấm vào cái lức 2 để Hiếu siết chặt này. Đấy. Đấy. Ok anh em. Đấy, khi chúng ta định tâm thì nó sẽ tròn này. Đấy, anh em được không? Đấy, nó rất là tròn đúng không? Đây này, nâng lên hạ xuống nó rất là ok. Như vậy là ok rồi anh em. Tháo ra là xong. Đấy, xong rồi anh em ạ. Đấy. Hiếu sẽ bóc viên bi, Hiếu lắp cho chú luôn. Thì đấy, thật ra chú có nhu cầu thì Hiếu mới làm thôi. Còn các anh em thì Hiếu vẫn gửi nguyên đai nguyên kiện đến cho các anh em về tự làm. Đấy, xong. Chú yêu cầu Hiếu làm cho chú thì Hiếu mới làm thôi.
Vì chú bảo là chú không có đồ thì Hiếu sẽ lau dầu cho chú và Hiếu sẽ định tâm côn chuẩn chỉ, và Hiếu như thế này là gửi về cho chú. Đấy là chú việc ráp là xong anh em ạ. Đó. Đấy, nó rất là đơn giản anh em nhé. Đấy. Còn cái côn đây là cái côn trong này là côn văng. Côn văng thì chú chỉ cần tháo ra, chú cho dầu vào được, hoặc là Hiếu sẽ tháo ra luôn cho chú. Tháo ra luôn cho chú, làm cho chú luôn nhá. Bóc lại hết luôn cho chú này. Bóc luôn cho chú để chú về chú việc đưa lên xe là xong. Đấy. Đây nha. Nó cũng không có tí dầu nhớt ở trong đây đâu anh em ạ. Thì mình bơm vào đây này. Đấy, bơm đầy vào. Ở đây thì Hiếu có cái long đen, Hiếu sẽ bóc ra cho chú luôn. Cho vào đây luôn cho chú. Đấy, mình cứ chạy đồ hãng thì yên tâm, chả phải suy nghĩ gì. Cần thiết thì bóc luôn cái lai côn này cho chú luôn. Vì chú bảo là bóc cho chú, làm luôn cho chú thì Hiếu bóc luôn nha. Đấy. Như người tiêu dùng thì người ta cần thiết cái này, chứ nói thật ra thì như anh em thợ chỉ cần nhìn như này là biết hàng hãng rồi. Thì chúng ta nhìn cái bố này. Đấy, bố cái xương này. Đấy. Đấy. Đấy, ok rồi anh em ạ. Đấy. Đấy, ok, ngon lành cành đào hết rồi nhá. Thì ở đây nó còn một cái long đen này để chú nha. Thì chú về chú lắp bên dưới của cái côn văng này nha. Chú tháo cái long đen này ra, chú lắp. Chú tháo cái long đen mỏng ở tay biên cũ của chú ra, và chú lắp cái long đen dày này vào này, của Honda này vào này. Đấy, chú lắp bên này này, bên dưới của cái này là xong nhá. Đấy, ok rồi đấy. Thì cháu cũng chia sẻ hết rồi, chú bây giờ chú về chú việc làm theo cháu là được thôi. Rồi ok. Đấy, như vậy là xong rồi chú nhá. Long đen thì cháu để vào đây cho chú này. Đấy. Bây giờ cháu sẽ lấy bằng dính vào cho chú. Rồi ok anh em. Cảm ơn anh em đã theo dõi hết video. Anh em nào có nhu cầu mà muốn mua côn nồi thì anh em cứ liên hệ trực tiếp cho Hiếu qua số điện thoại là 0962 783 889. Hiếu sẽ gửi cho anh em trên toàn quốc nhá. Đây là viên bi ở bên đây. Bên của em bên này. Bộ côn đây. Đây là gửi cho em bộ giòn máy. Đấy. Rồi ok anh em. Hiếu sẽ đóng hàng gửi đi. Rồi.